Kính thưa quý vị, dù Việt Nam đã triển khai hàng loạt biện pháp nhằm xoa dịu Mỹ trong vấn đề thặng dư thương mại, thế nhưng chúng ta không thể phủ nhận rằng nguy cơ bị Mỹ áp đặt thuế quan vẫn còn treo lơ lửng trên đầu. Cảnh báo mới nhất đến vào ngày 20 tháng 3 khi phía Mỹ chính thức thông báo về kế hoạch áp thuế quan cao vào ngày 2 tháng 4, tức là thời điểm mà ông Trump dự kiến công bố các mức thuế mang tính có đi có lại đối với các quốc gia cụ thể, ngoại trừ những nước đã đạt được thỏa thuận sơ bộ với Mỹ. Phát biểu trước giới báo chí, thư ký báo chí Nhà Trắng bà Leavitt nhấn mạnh rằng Tổng thống Trump đã rất rõ ràng về kế hoạch vào ngày 2 tháng 4, đồng thời tiết lộ rằng sẽ có những tuyên bố đặc biệt quan trọng liên quan đến chính sách thương mại đối ứng. Theo lời bà Leavitt, ông Trump dự kiến sẽ đưa vấn đề mất cân bằng thương mại vốn là nguyên nhân khiến nền kinh tế Mỹ chịu thiệt thòi ra ánh sáng trong tuyên bố quan trọng vào ngày 2 tháng 4 sắp tới. Những cảnh báo này được đưa ra chỉ ít ngày sau phát biểu của Bộ trưởng Tài chính Mỹ Scott Bessent, người cho biết Mỹ sẽ chính thức thông báo các mức thuế quan, các rào cản phi thuế quan cũng như hành vi thao túng tiền tệ, trợ cấp không công bằng và cả những hình thức ép buộc lao động mà Mỹ cho là bất hợp lý. Và trong bối cảnh Mỹ đang cân nhắc kỹ lưỡng từng đối tác thương mại để đưa ra mức thuế riêng biệt, Việt Nam đã bất ngờ tung ra nước cờ gỡ đòn cuối cùng. Cụ thể, theo bài viết đăng ngày 27 tháng 3 trên trang báo Mới với tiêu đề Việt Nam dự kiến giảm thuế nhập khẩu trên nhiều mặt hàng của Mỹ, cho biết chính phủ Việt Nam đã chủ động đề xuất một lộ trình giảm thuế đối với nhiều mặt hàng nhập khẩu từ Mỹ như một biện pháp ứng phó kịp thời với kế hoạch áp thuế của chính quyền Mỹ bắt đầu từ ngày 2 tháng 4 năm 2025 đối với các quốc gia có mức thâm hụt thương mại lớn. Đây được xem là một nước cờ chiến lược, không chỉ thể hiện tinh thần hợp tác, thiện chí mà còn là chủ động rất cao của Việt Nam trong việc cân bằng quan hệ thương mại song phương với Mỹ. Vậy thì cụ thể Việt Nam sẽ giảm thuế những mặt hàng nào? Đây liệu có phải là một nước cờ cao tay của Việt Nam chúng ta? Và liệu động thái này có đủ sức giúp Việt Nam thoát khỏi danh sách đen của Mỹ vào ngày 2 tháng 4 tới đây? Thì xin mời quý vị chúng ta cùng tìm hiểu và phân tích qua video số này. Theo bài viết ngày 27 tháng 3 trên truyền thông của Việt Nam đã đưa tin, Bộ Tài chính đã chính thức chính phủ việc sửa Nghị định 26/2023 ngày 31 tháng 5 năm 2023 để điều chỉnh thuế suất một số nhóm mặt hàng đảm bảo hài hòa, hợp lý theo trình tự thủ tục rút gọn, hoàn thành trong tháng 3 năm 2015. Dự thảo nghị định ghi chú chi tiết đề xuất giảm thuế nhập khẩu MFN đối với các nhóm mặt hàng như sau: xe hơi thuộc từ 64% và 45% về cùng một mức thuế suất là 32%, ethanol từ 10% xuống 5%, đùi gà đông lạnh từ 20% xuống 15%, hạt dẻ cười từ 15% xuống 5%, hạnh nhân từ 10% xuống 5%, quả táo tươi từ 8% xuống 5%, quả anh đào ngọt cherry từ 10% xuống 5%, nho khô từ 12% xuống 5%, mặt hàng gỗ và các sản phẩm gỗ thuộc nhóm 44.21, nhóm 94.01 và nhóm 94.03 từ các mức thuế suất 20% và 25% xuống cùng một mức thuế đó là 5%. Mặt hàng khí tự nhiên dạng hóa lỏng LNG từ 5% xuống 2%. Mặt hàng ethane bổ sung mặt hàng ethane vào chương 98 với thuế suất là 0%. Vâng, như vậy thì liệu có phải là một nước cờ cao tay của Việt Nam chúng ta hay không? Có thể thấy, giữa bối cảnh địa chính trị và thương mại toàn cầu không ngừng biến động, Việt Nam một lần nữa cho thấy sự khôn khéo và linh hoạt trong điều hành chính sách kinh tế khi chủ động đề xuất lộ trình giảm thuế nhập khẩu đối với hàng hóa từ Mỹ, một động thái được xem là nước cờ chiến lược đầy tính toán nhằm hóa giải nguy cơ bị Mỹ áp thuế cao do thâm hụt thương mại, đồng thời mở ra cánh cửa mới cho hội nhập sâu rộng hơn vào hệ thống thương mại quốc tế trước làn sóng chủ nghĩa bảo hộ đang dâng cao tại nhiều nền kinh tế lớn, đặc biệt từ chính quyền Tổng thống Donald Trump. Không phải ngẫu nhiên mà Việt Nam chọn thời điểm này để hành động, bởi lẽ ngày 2 tháng 4 tới đây, Mỹ sẽ chính thức áp mức thuế trừng phạt mới với các quốc gia có mức thâm hụt thương mại lớn, và trong đó Việt Nam thì như quý vị đã biết đang nằm trong nhóm nguy cơ cao với mức thâm hụt lên tới 123,5 tỷ USD, chiếm 18% tổng thâm hụt thương mại của Mỹ, chỉ đứng sau Trung Quốc và Mexico. Trong bối cảnh ấy, việc Việt Nam đi trước một bước để đưa ra lộ trình giảm thuế là hành động không chỉ để né đòn thuế quan từ Mỹ mà còn là bước đi chiến lược để thể hiện thiện chí
chứng minh sự chủ động trong điều tiết thương mại và giữ vững quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước. Vâng, đây là lần hiếm hoi một nền kinh tế đang phát triển chủ động dùng chính sách thuế quan như một công cụ điều tiết cán cân thương mại song phương, và càng hiếm hơn nữa khi mà chính sách đó không mang tính phòng vệ mà là mở cửa. Trong thế trận kinh tế toàn cầu hiện nay, nơi thương mại không đơn thuần là trao đổi hàng hóa mà là công cụ để xác lập ảnh hưởng chiến lược. Việt Nam đã chứng minh rằng một quốc gia tầm trung hoàn toàn có thể định hình vị thế bằng tư duy linh hoạt, chủ động và phản ứng kịp thời. Việc giảm thuế cho hàng hóa Mỹ không chỉ giúp giảm thâm hụt thương mại mà còn tạo thêm động lực tăng trưởng cho kinh tế trong nước. Bởi lẽ các mặt hàng được điều chỉnh đều có tính chiến lược và nhu cầu cao. Giảm thuế nhập khẩu còn đồng nghĩa với chi phí đầu vào thấp hơn, qua đó giúp doanh nghiệp tiết kiệm chi phí sản xuất, tăng cường cạnh tranh và mở rộng quy mô. Các ngành công nghiệp ô tô, năng lượng, thực phẩm, hóa dầu sẽ được tiếp thêm sinh lực từ dòng hàng hóa chất lượng cao của Mỹ. Và cụ thể, việc giảm thuế ô tô từ 64% xuống 32% không chỉ làm giảm giá xe nhập khẩu mà còn buộc thị trường nội địa tăng tốc cải tiến công nghệ, chất lượng dịch vụ. Các tập đoàn như Ford, General Motors, Tesla có cơ hội hội nhập sâu hơn vào thị trường Việt Nam, kích thích chuyển giao công nghệ, trong khi người tiêu dùng được hưởng lợi từ sản phẩm chất lượng cao với giá dễ tiếp cận hơn. Trong lĩnh vực năng lượng, việc giảm thuế LNG từ 5% về 2% giúp giảm chi phí nhiên liệu, hỗ trợ tiến trình chuyển đổi năng lượng sạch, một ưu tiên hàng đầu của Việt Nam trong việc cam kết phát thải ròng bằng không vào năm 2050. Ethanol giảm 5% tạo điều kiện phát triển nhiên liệu sinh học, giúp giảm nhập khẩu xăng dầu truyền thống và tăng tính tự chủ năng lượng. Ngoài ra, việc đưa ethanol về 0% thuế nhập khẩu thể hiện định hướng mở cửa cho hóa dầu và công nghệ cao, hai lĩnh vực mà Việt Nam đang đặt tham vọng trở thành trung tâm sản xuất khu vực. Trong nhóm nông sản, việc giảm đồng loạt các loại thuế từ 10 đến 20% về 5% cho các mặt hàng như đùi gà, hạnh nhân, táo, cherry, nho khô không chỉ có lợi cho người tiêu dùng mà còn tạo ra sự cân bằng hơn trong thương mại song phương. Đây là điều mà Mỹ đã yêu cầu từ lâu trong các cuộc đàm phán, và lần này Việt Nam đã chủ động thực hiện thay vì chờ áp lực. Động thái này cũng đã góp phần kiểm soát lạm phát trong nước, đặc biệt là trong các mùa cao điểm tiêu dùng như Tết Nguyên đán. Nhưng sâu xa hơn, nước cờ giảm thuế còn là cách mà Việt Nam gửi đi thông điệp mạnh mẽ tới Mỹ và cộng đồng quốc tế rằng Việt Nam không chỉ là một đối tác thương mại mà là một quốc gia biết tính toán, biết chơi lớn trên bàn cờ quốc tế. Trong bối cảnh chưa có hiệp định thương mại tự do với Mỹ, việc Việt Nam chủ động mở cửa thị trường chính là cách để minh chứng vai trò một nền kinh tế thị trường, từ đó tiến gần hơn đến mục tiêu được Mỹ công nhận là nền kinh tế thị trường, điều kiện quan trọng để tránh bị áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại khắt khe như thuế chống bán phá giá. Hơn thế, Việt Nam còn thể hiện bản lĩnh khi tiến hành song song các cuộc đàm phán quy mô lớn hơn với Mỹ với giá trị lên tới 90 tỷ USD, trong đó có 54,3 tỷ USD hợp đồng đã ký kết về máy bay, dịch vụ hàng không, máy móc thiết bị, dầu khí, lọc hóa dầu và khoảng 36 tỷ USD đang trong quá trình đàm phán. Việc thúc đẩy các hợp đồng này không chỉ có ý nghĩa về kinh tế mà còn mang tính chiến lược. Nó cho thấy Việt Nam là một đối tác mua hàng thực thụ của Mỹ, có tiềm năng tiêu thụ lớn và sẵn sàng chia sẻ lợi ích thương mại một cách hài hòa. Theo như giới chuyên gia đánh giá rằng, nước đi này của Việt Nam tương đồng với cách Ấn Độ tiếp cận Mỹ, thay vì đối đầu đã chủ động đối thoại và điều chỉnh chính sách để tạo dư địa cho hợp tác dài hạn. Điều này được kỳ vọng sẽ giúp Việt Nam nằm trong danh sách các nước được tạm hoãn hoặc miễn trừ khỏi danh mục áp thuế, hoặc chí ít cũng khiến Mỹ nới tay khi thiết lập các hàng rào thương mại mới. Không thể không nhắc đến vai trò của các cơ quan điều hành như Bộ Tài chính, Bộ Công Thương và các doanh nghiệp đầu tàu đã tham gia tích cực vào các cuộc tiếp xúc, đàm phán và điều chỉnh chính sách. Chính sự phối hợp chặt chẽ và hành động nhanh chóng này đã giúp Việt Nam đi trước một bước thay vì bị động chờ Mỹ ra tay. Vâng, đây cũng chính là minh chứng cho thấy tư duy điều hành vĩ mô của Việt Nam đã chuyển mình từ phản ứng sang chủ động, từ bị động phòng thủ sang dẫn dắt thế trận. Không chỉ dừng lại ở việc giảm thuế, Việt Nam còn triển khai các biện pháp bổ sung để gia cố vị thế như siết chặt kiểm soát gian lận thương mại, đảm bảo quy tắc xuất xứ, ngăn chặn hàng hóa nước ngoài đội lốt Việt Nam để né thuế vào Mỹ. Đây là hành động cần thiết và đúng lúc, giúp củng cố niềm tin từ đối tác và chứng minh Việt Nam là một điểm đến đầu tư minh bạch, có trách nhiệm. Trong khi đó, cộng đồng doanh nghiệp cũng được khuyến khích đẩy mạnh đa dạng hóa thị trường xuất khẩu,
giảm phụ thuộc vào một số thị trường lớn như Mỹ, đồng thời tận dụng triệt để các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới như CPTPP, EVFTA, RCEP để mở rộng tầm ảnh hưởng ra toàn cầu. Chiến lược này không chỉ làm giảm thiểu rủi ro từ các cú sốc chính sách mà còn nâng cao khả năng cạnh tranh tổng thể của nền kinh tế Việt Nam trong dài hạn. Trong khi nhiều quốc gia còn đang loay hoay đối phó với các biện pháp bảo hộ ngày càng gia tăng từ Mỹ, thì Việt Nam đã kịp thời ra tay, vừa giữ được quan hệ thương mại, vừa khẳng định vai trò một quốc gia đang phát triển, biết tư duy chiến lược, sự mạch lạc, kịp thời và hợp lý trong việc sử dụng chính sách thuế làm công cụ điều tiết không chỉ giúp ổn định kinh tế trong nước mà còn mang lại thế chủ động trên bàn đàm phán quốc tế. Tuy nhiên, thì liệu động thái này có đủ sức giúp Việt Nam thoát khỏi danh sách đen của Mỹ vào ngày 2 tháng 4 tới đây? Câu trả lời không đơn giản là có hay không, mà cần được phân tích dưới nhiều góc độ kinh tế, chính trị và chiến lược. Trước hết, cần nhìn rõ ràng, lý do mà Việt Nam rơi vào tầm ngắm của Mỹ là do thâm hụt thương mại song phương quá lớn. Như đã nói ở trên, thâm hụt thương mại của Mỹ với Việt Nam lên đến 123,5 tỷ USD, chiếm 18% tổng mức thâm hụt thương mại toàn cầu của Mỹ, một con số mà khiến Việt Nam trở thành đối tượng bị theo dõi chặt chẽ, chỉ đứng sau Trung Quốc và Mexico. Trong bối cảnh mà Mỹ tiếp tục chính sách nước Mỹ trên hết, đặc biệt là dưới thời Tổng thống Donald Trump, người từng khơi mào các cuộc chiến thương mại quy mô lớn, thì bất cứ quốc gia nào có thặng dư thương mại quá lớn với Mỹ đều có thể trở thành mục tiêu trừng phạt thương mại hoặc bị áp thuế đối ứng. Vì vậy mà nước cờ giảm thuế của Việt Nam cần được nhìn nhận như một nỗ lực mang tính chiến lược để chủ động hóa giải nguy cơ. Về mặt kỹ thuật, việc cắt giảm thuế nhập khẩu đối với các mặt hàng chủ lực từ Mỹ như ô tô, LNG, ethanol, nông sản cao cấp và sản phẩm công nghệ không chỉ là hành động nhằm tạo cân bằng thương mại hài hòa hơn mà còn thể hiện thiện chí rất rõ ràng từ phía Việt Nam. Chính quyền Mỹ hoàn toàn có thể ghi nhận động thái này như một minh chứng cho sự hợp tác và sẵn sàng điều chỉnh của Việt Nam. Việc điều chỉnh thuế suất như đã nêu ở trên không chỉ đơn thuần là giảm thuế mà là mở cửa thị trường cho hàng hóa Mỹ, đồng thời giúp tăng nhập khẩu từ Mỹ trong thực tế. Trong khi đó, các hợp đồng thương mại giá trị hơn 90 tỷ USD mà Việt Nam đã ký với Mỹ, bao gồm 54,3 tỷ USD sắp được triển khai ngay trong năm 2025 và 36 tỷ USD đang đàm phán, cũng là tín hiệu tích cực cho thấy thương mại song phương đang tiến về phía cân bằng hơn. Tuy nhiên, cần phải hiểu rõ rằng danh sách trừng phạt thương mại của Mỹ không chỉ dựa trên số liệu mà còn bị chi phối bởi các yếu tố chính trị, chiến lược và quan điểm cá nhân của những người đang cầm quyền. Ông Donald Trump là người theo đuổi chính sách cứng rắn trong quan hệ thương mại, và trong nhiều trường hợp ông không chỉ nhìn vào các chỉ số thương mại mà còn cân nhắc đến việc một quốc gia có thực sự chơi đẹp hay không, có đồng hành về chiến lược lâu dài với Mỹ hay không. Do đó mà việc giảm thuế tuy là tín hiệu tốt nhưng chưa chắc đã đủ nếu không đi kèm với các hành động chính sách mang tính hệ thống hơn. Một trong những yếu tố mà Mỹ vẫn quan ngại là việc Việt Nam chưa được công nhận là nền kinh tế thị trường. Điều này khiến hàng hóa Việt Nam dễ bị áp các biện pháp phòng vệ thương mại khắt khe như thuế chống bán phá giá dựa trên tiêu chuẩn của bên thứ ba, thường bất lợi cho doanh nghiệp Việt. Nếu Việt Nam muốn tránh nguy cơ bị đưa vào danh sách trừng phạt, việc theo đuổi mục tiêu được công nhận là nền kinh tế thị trường phải được đặt song song với việc giảm thuế, và chính sách giảm thuế hiện tại có thể được hiểu như một bước đệm quan trọng để thúc đẩy quá trình này. Ngoài ra, một vấn đề khác mà Mỹ đặc biệt quan tâm đó là gian lận thương mại và gian lận xuất xứ. Như trong quá khứ thì Việt Nam từng bị cáo buộc là điểm trung chuyển của hàng hóa Trung Quốc đội lốt để vào Mỹ né thuế. Việc Mỹ còn đề ngỏ quyết định áp thuế đối với Việt Nam không chỉ là liên quan đến thâm hụt thương mại mà còn do lo ngại về tính minh bạch trong chuỗi cung ứng. Do đó, cùng với việc giảm thuế, Việt Nam cần đẩy mạnh hơn nữa các biện pháp chống gian lận xuất xứ, siết chặt kiểm tra hàng hóa nhập khẩu và kiểm soát quy trình cấp giấy chứng nhận xuất xứ. Đây là các hành động mang tính pháp lý và kỹ thuật nhưng lại có ý nghĩa chiến lược lớn vì thể hiện nỗ lực xây dựng một hệ sinh thái thương mại minh bạch, có trách nhiệm và phù hợp với chuẩn mực quốc tế. Về mặt ngoại giao, việc Việt Nam ký kết và đang đàm phán với các hợp đồng thương mại lớn với Mỹ cũng là một tín hiệu rõ ràng cho thấy nước ta đang chia sẻ lợi ích kinh tế một cách công bằng, không chơi một chiều trong quan hệ thương mại song phương. Bằng cách chủ động mở cửa cho hàng Mỹ và cam kết mua sắm máy bay, dịch vụ hàng không, thiết bị, công nghệ, sản phẩm hóa dầu từ các tập đoàn lớn của Mỹ, Việt Nam đang cho thấy mình là đối tác chiến lược không chỉ về địa chính trị mà còn về lợi ích kinh tế thực chất.
Điều này sẽ tạo thêm điểm cộng trong mắt các nhà hoạch định chính sách Mỹ, đặc biệt là các nhóm lợi ích trong Quốc hội và cộng đồng doanh nghiệp Mỹ vốn có tiếng nói mạnh trong việc định hình chính sách thương mại. Tuy nhiên, không thể bỏ qua một thực tế rằng ảnh hưởng từ chính sách thuế của Mỹ có thể được dùng như một công cụ đàm phán chính trị. Nếu Việt Nam không có thêm bước tiến về hợp tác quốc phòng an ninh, về việc chia sẻ dữ liệu, thông tin chiến lược hay chưa thể hiện rõ vai trò trong cấu trúc liên kết khu vực theo định hướng của Mỹ, thì việc giảm thuế đơn thuần có thể chưa đủ sức thuyết phục. Mỹ hiện đang cần đối tác tin cậy tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để làm đối trọng với Trung Quốc, và việc Việt Nam gần Mỹ nhưng không lệ thuộc là một lợi thế chiến lược. Nhưng nếu không khéo léo thể hiện vai trò này, chúng ta vẫn có thể bị đưa vào danh sách đen như một đòn cân bằng lực lượng. Trong bức tranh toàn cảnh đó, việc Việt Nam giảm thuế là một bước đi hợp lý, kịp thời, thể hiện rõ thiện chí, tạo nền tảng để giảm áp lực đối đầu. Nhưng liệu có đủ sức giải vây hoàn toàn hay không thì còn phụ thuộc vào các yếu tố đi kèm. Nếu không có sự đồng bộ trong hành động chống gian lận thương mại, không có tiến triển trong việc được công nhận là nền kinh tế thị trường, không có sự điều phối chặt chẽ giữa các bộ ngành trong đàm phán chính sách, thì nước cờ giảm thuế sẽ chỉ là một bước đi đơn lẻ chưa đủ tạo thế. Tuy nhiên, nếu đi cùng các hành động hỗ trợ về thể chế, pháp lý, chính sách vĩ mô và ngoại giao chủ động, thì nước cờ này hoàn toàn có thể trở thành đòn bẩy chiến lược để Việt Nam thoát khỏi áp lực trừng phạt thuế từ Mỹ. Và điều đáng nói nhất lúc này là Việt Nam không chờ bị gọi tên mà đã tự bước ra sân khấu hành động trước khi sóng gió kịp nổi lên, chọn đúng thời điểm, đi đúng hướng và đặc biệt đi trước một bước đầy quyết đoán, thể hiện bản lĩnh của một quốc gia không cam chịu bị động chờ phán quyết mà tự mình định đoạt vận mệnh. Trong bối cảnh các cuộc đàm phán song phương với Hoa Kỳ đang tiến triển theo hướng tích cực, chúng ta có cơ sở để lạc quan trong sự thận trọng rằng mức độ ảnh hưởng từ các biện pháp thuế quan đối ứng sẽ nằm trong vùng kiểm soát, thậm chí có thể được xem xét lại hoặc giảm nhẹ nếu Việt Nam tiếp tục giữ vững đà chủ động hiện tại. Trong một thế giới nơi các quyết định kinh tế không còn đơn thuần là con số mà bị chi phối sâu sắc bởi những toan tính địa chính trị, nơi quyền lực mềm được chuyển hóa qua từng dòng thuế suất và tỷ lệ thâm hụt thương mại, thì sự chủ động, linh hoạt và kịp thời không còn là lợi thế mà là điều kiện sống còn để bảo vệ lợi ích quốc gia. Và trong thế trận ấy, nước cờ giảm thuế của Việt Nam không chỉ đơn giản là một biện pháp đối phó tức thời, mà là một lời tuyên bố âm thầm nhưng mạnh mẽ rằng Việt Nam hiểu luật chơi, chấp nhận luật chơi và sẵn sàng tái định nghĩa vị thế của mình bằng chính những bước đi thông minh, đúng lúc và đầy bản lĩnh. Dù động thái này chưa thể ngay lập tức xoay chuyển toàn cục hay lập tức giúp Việt Nam thoát khỏi mọi nguy cơ có thể bị áp thuế, nhưng nó đã đặt viên gạch đầu tiên cho một nền tảng vững chắc, nền tảng của sự chủ động chiến lược, của đối thoại thay vì đối đầu, của khéo léo thay vì cưỡng ép. Và chính từ đó, Việt Nam đang từng bước vươn lên từ khẳng định mình như một mắt xích không thể xem nhẹ trong chuỗi liên kết thương mại toàn cầu ngày một phức tạp và đầy tính cạnh tranh. Còn quý vị nghĩ sao về vấn đề này? Xin để lại dưới bình luận, nhớ đăng ký kênh, ghé qua kênh mỗi ngày. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.